Zone 0 Muay 1 Pi 2 Bay 3 Buồn 4 Pram 5 Pram Muay 6 Pram Pi 7 Pram Bay 8 Pram Buồn 9 Đập 10 Mập Hay 20 Sam Sập 30 Sai Sập 40 Hà Sập 50 Học Sập 60 Chật Sập 70 Bạch Sập 80 Cào Sập 90 Chúcគ្នានៅមេរៀនលើកក្រោយទៀតសូមអរគុណសូមជម្រាបលា